Lớn rồi, lớn rồi. Oh my God. Chắc bể móp xe hết rồi. Mềm lớn quá. Nó kêu. Oh my God. Bẫy xe. Gặp gió nó thổi ngược lại nó núp dưới gốc cầu rồi đó mà còn bị. Xe giờ đậu lại luôn mà phi quay mà xe đậu lại nè. Wow, phi quay. Rồi, quá. Cái này móp xe hết rồi quý vị ơi. Oh my God. Xong rồi. Bóp mẹ xe rồi. Nãy trên kia nó bị mưa đá hơi hơi. Mình sợ cho đó bị mình chạy về nhà đâu, tới đây nó bị vướng nặng nữa. Giờ cái phi quay là xe đậu lại luôn. Phi quay đậu xe đậu lại cứng ngắc hết trơn. Nãy là nó
là cái freeway 85 nè. Hy vọng là xe không có bị gì móc hết. Hết rồi đó. Rồi hết rồi.